Welcome back. English pronunciation in use intermediate unit 5 downtown. Ở đây chúng ta sẽ được học hai cái phát âm đó là the và the. Listen to the sounds the and t. Look at the mouth diagram to see how to make these consonant sounds. Notice that in the sound the there is voice from the throat. The. In t, there is no voice from the throat. Instead, there is small explosion of air out of the mouth when the tongue moves away from the ridge behind the teeth. The ridge chưa chúng ta học rồi, ridge. Đấy. Nghĩa là cái chóp, cái đỉnh. Hôm trước mình nhầm, nghĩa là cái chóp, cái đỉnh. Hôm trước mình nhầm sang cái gọi là cái gốc đấy. Gốc là root. Gốc là gì? Root. Không dạ, đây là rễ đấy, root. Không dạ, đây root không? Đấy, rễ và root. Đấy, còn chúng ta là ridge. Chóp, đỉnh. Ridge. A19A. Chúng ta cùng nghe. D. T. Đấy. Các bạn nhìn cái khẩu hình ở bên này nhé. Đấy. Tiếp tục. Bây giờ chúng ta sẽ luyện từng âm một. A19B. D. Listen to the with the words on each side. A19C. Town, down, town. Town, down, town. They. Page, paid, page. Page, paid, page. Wrote, road, wrote. Road. Cái này bạn đâm đờ ra. Listen and repeat these examples of target sound. A19D. Dog, dead, dream. Dog, dead, dream. Dog, dead, dream. Address, advice, sudden. Address, advice, sudden. Address, advice, sudden. Advice, sudden. Third, food, mind. Third, food, mind. Third, food, mind. David's daughter didn't dance, but David's dad did. David's daughter didn't dance, but David's dad did. David's daughter didn't dance, but David's dad did. Các bạn nhìn thấy gia đình chưa? Con gái của David thì không nhảy, nhưng mà cha của David thì đã làm điều đấy. Sang cái âm thở này. A20A. Âm thở này. Bây giờ chúng ta cùng nghe này. A20B. Die, tie, die. Die, tie, die. Die, tie, die. Hard, heart, hard. Hard, heart, hard. Hard, heart, hard. Một trái tim với lại khó khăn, cứng. Three, tree, three. Tree,
tree, three, three, tree, each, three, eat, each, each, eat, each, each, eat, each. Chúng ta tiếp tục nghe phần dưới các cái từ mà phát âm. A20C. Talk. Thomas. Train. 12. Talk, Thomas, train, 12. Talk, Thomas, train, 12. Butter. Until. Hated. Butter, until, hated. Butter, until, hated. Night. Worked. West. Night, worked, west. Night, worked, west. Betty bought a bit of butter. Betty bought a tub of butter. West. Hơi nhanh. Betty bought a bit of butter. Cái chỗ này như họ đọc sai, cái này tub chứ không phải bit đâu. Betty bought a tub of butter. Tub. Đấy, chậu là bồn là bình. Đấy. Betty thì đã mua một cái hộp bơ. Đấy. Butter. Important for listening. In many accents, including American accents, the letter T is pronounced like a D when it is between the two vowel sounds. So in America, right there sounds like right there. Thờ với đờ mình cũng thỉnh thoảng hay phát âm theo kiểu này. Nghe từ thờ thành đờ nó có vẻ nhanh hơn. Đây là cái accent của America. In some accents, for example, in some parts of London, the T between the two vowel sounds are made not with the tongue, put by stopping the air at the back of the throat to make a short silence. So in these accents, butter is pronounced butter. In fast speech, many speakers drop the D or T when they come between the two consonant sounds. So fax thì đây người ta chỉ đọc là like fax, bỏ luôn cái chờ trong giữa đây. Như vậy thì khi mà nói chuyện thì cái ngữ cảnh rất là quan trọng, cái giọng điệu này. Một số người nói tương đối là khó nghe, người ta có thể lược bỏ hoặc người ta nối vào, không chưa? Thì chúng ta phải nghe cái ngữ cảnh câu chuyện thì chúng ta đoán nghĩa thôi. Đấy, trong lúc đấy thì muốn hay thì cũng khó đã rồi. Spelling này. Frequently đối với the đây này, ví dụ dog có một chữ double D đúng không? Address thì chúng ta hay đọc the. Còn thờ đây là gì? Có T này, double T này, hoặc ed past tense ending này. TS Thomas, T can be silent, thờ này cũng có thể là bị silent. Như vậy có mấy trường hợp này. T, double T, TH, hoặc là phần E. Trong cái phần ED thì chúng ta có thể đọc là it này, chúng ta có thể đọc thờ, chúng ta có thể đọc the. Trong cái đấy it thì dễ nhất là gồm có T với D. Còn đọc thờ thì nhiều hơn một chút, chúng ta có những cái âm ví dụ như là per này, phải đấy, per này. Ví dụ như là stopped, đấy, stopped, đấy, có per này. Rồi là gì? Phải có âm K này, K này, for example, looked, đấy. Rồi là chúng ta có thêm âm phờ, F nhưng mà sẽ bằng là GH. For example, laughed. Rồi chúng ta cũng có âm S, ví dụ như missed. Rồi là có âm SH, ví dụ như là brushed. Và có âm CH, for example, watched. Đấy là những cái âm mà đọc là thở. Rồi chúng ta có exercises. Complete these
rhymes with words from box. Then listen and check the second time you listen to the rhymes. Pause after each line and repeat it. Cái này điền và chúng ta đoán nội dung thôi. There was a young lady called Kate who always got out of bed late. Luôn luôn là thức dậy trễ, đúng không? The first thing she làm sao? She said, đúng không? Dậy thì ban đầu là phải said. Quên mình chưa nhìn qua xem có những cái gì ở trên cái box này. Đầu tiên là rude là gì? Thô lỗ, sad là nói này. Late rồi head ở đầu này. Fight là gì? Fight là giống chiến đấu ấy, đúng không? Muốn đánh nhau ấy, đúng không? Đấy. Danh từ động từ. Polite là gì? Lịch sự. Impolite là bất lịch sự. Wait là chờ đợi. Như vậy là gì? Who always got out of bed late. Luôn luôn ra khỏi giường trễ này. The first thing she said. Đấy, cái điều đầu tiên cô ấy nói, đúng không? Từ đấy là hợp lý nhất trong cái từ này rồi. When she left her gì? Khi cô ấy nhấc gì? Cái gì của cô ấy lên chỉ có mỗi một cái bộ phận, chỉ là đầu của cô ấy. Đấy, nâng người, nâng đầu dậy đấy, đúng không? Was gì? I thought it was better to wait. Tốt hơn hết là đợi. Lười không muốn dậy. There was a young waiter called White who didn't like being gì? Đây chỉ có mỗi một từ hợp lý, đó là polite. Không có thích là lịch sự gì cả, thô lỗ. If you ask him for, hỏi ví dụ hỏi cái gì, thức ăn chẳng hạn. Food, please. Làm sao? Rude, thô lỗ. Rude. And invited you out for a fight. Đấy. Cho ngay một cú đánh này. Hỏi han thức ăn cái gì được. Thô lỗ. Chúng ta cùng nghe. A21. There was a young lady called Kate who always got out of bed late. The first thing she said when she lifted her head was, I thought it was better to wait. Dwight. Polite. There was a young waiter called Dwight who didn't like being polite. If you asked him for food, he was terribly rude and invited you out for a fight. Polite. Không phải polite. Polite. Listen and repeat it and invited you out for a fight. Như vậy cái này polite, không phải polite. Polite. Listen and repeat these pairs of words, then put them into the sentences below. And listen and repeat the sentences. Như vậy lắng nghe và lặp lại, đúng không? Sau đó là chúng ta điền nó xuống dưới. A22A. Build, built. Build, built. Yeah. Wide, white. Built. White, white. Sorry các bạn. White, white. A. Build, built. Wide, white. White, white. Wade, wait. Wait, wait. Đấy. Herd, hurt. Hurt, hurt. Down, town. Down. Dry, try. Try, try. Send, sent. Send, sent. Đấy. Chúng ta xem điền dưới thế nào. For example, last year Tom wait for more than Sam, but now they both have the game wait. Đây là gì? Cái này wait, còn đây là wait. Waiter, wait. A22B. Example. Last year, Tom weighed more than Sam, but now they both have the same weight. Đây không đọc đời thở, đọc nối luôn. Last year Tom weighed more than Sam,
but now they both have the same weight. Đấy. Năm ngoái thì tôm đã nặng hơn Sam, nhưng mà bây giờ thì cả hai người đều nặng bằng nhau rồi. 1. It wasn't built in a day. It takes ages to build a cathedral like that. Đọc rất là nhanh đúng chưa? Thì các bạn thấy là it wasn't. Thực ra là nếu mà chúng ta quan sát ngữ pháp thì ta thấy ngay đây sẽ phải là past participle, tức là built, wasn't mà. Và cuối cùng ở đây sẽ là build. Như vậy đọc chính xác là gì? It wasn't built in a day. It takes ages to build a cathedral like that. It wasn't built in a day. It takes ages to build a cathedral like that. Cathedral like that. Cathedral like that. Cathedral. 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 Nhà thờ lớn. A cathedral like that. Cathedral. 2. 2. When you're out in the mountains, you have to try to stay dry. Như vậy là gì? When you're out in the mountains, you have to try to stay dry. Try to stay dry. Khi bạn đi leo núi đúng chưa? Bạn phải cố gắng là gì? Phải ở trong trại tháng là gì? Khát. 3. He sent it to the wrong address, so he had to send another copy. Như vậy là cùng động từ gửi, nhưng mà anh này thì sẽ là sent và anh này send. They had to này thì với verb infinitive. Đúng chưa? He sent. Đấy, thực ra là để điền thì không khó lắm. Đấy, thậm chí là các bạn không nghe được, nhưng mà về ngữ cảnh, về ngữ pháp các bạn có thể điền được. Chúng ta nghe lại. 3. He sent it to the wrong address. He sent it, đúng chưa? Còn nếu mà đi ở đây sẽ là he sent it. So he had to send another copy. So he had to send another copy. 4. It hurt my ears when I heard that noise. It hurt my ears when I heard that noise. Như vậy là gì? Nó đã làm cho tai tôi đau khi mà tôi nghe thấy cái âm thanh đó, cái tiếng ồn đó. Như vậy nếu mà dịch câu để mà làm bài thì rất là dễ thôi. Hurt, đây cũng là heard. Here, heard. 5. The white sofa is too wide to go through that door. The white sofa is too wide to go through the door. Cái ghế sofa màu trắng đó thì quá là gì, rộng để mà đi xuyên qua cái cửa đó. Đúng. Như vậy là white. Đấy, xem nghĩa thôi là đã thể điền được rồi. White. Và đây là 6. We went down the hill and into the town. chúng tôi xuống đồi và and into the town, và đi vào thị trấn. Đúng không? 5.3 circle the word which does not have the sound. You can use a dictionary. Chúng ta biết cách đọc với cách phát âm thì thôi, mà không thì có thể tra từ điển. Người ta gợi ý hướng dẫn đúng không? Example, asked. Castle, đây castle không có thờ, mặc dù có chữ thờ đây. Leather, first. Đấy. Như vậy chúng ta sẽ tra cái từ castle này. Đây các bạn thấy castle. Castle, lâu đài. Castle. Palace hoặc là mansion. Palace Palace. hoặc là mansion.
Mansion. Mansion, palace. Number 1. Chúng ta có những cái từ gì ạ? Đầu tiên là 8, có không ạ? Có Thames, có whistle, whistle không có, còn đây là walked. Vừa nãy chúng ta nhớ nhắc lại cái phần thêm ed, có chữ K này thì chúng ta sẽ đọc là thở, walked. Như vậy đây chính là từ whistle. Đây chúng ta tra này. Sorry. Whistle. Whistle. Whistle, không có thở. Number 3, Thomas, needed. Như vậy này không có thở này. Time, liked. Như vậy ở đây chính là needed. 3, listen. 3, listen. Như vậy các bạn thấy listen nghe là đã thấy không có thở rồi. Winter, eaten, after. Ended, ở đây tiếp tục ended này. Wished, sh mà đúng là left và hoped. Tiếp tục 5, whiter là có đúng chưa? Greater có soften, để soften. Written chắc đây rồi, soften. Đọc như này thì có thể đọc là soften đúng không? Nhưng mà chúng ta sẽ tra thử xem thực tế nó có phải soften không. Soften. Đây, Soften. soften, như vậy không phải là soften nữa. 5.2, listen and circle the words you hear. Đúng chưa? Cái phần này quen. Bài này thì hầu như bài nào cũng có, đúng không? Cái phần này bài học nào cũng có. A23. 1. Wider or whiter. Choose dental Whiter. cream for a whiter smile. Wider. Khá là rõ. 2. Dry or try. You have to dry it out. Drive out. Yeah. Drive. You have to dry it out. 3. Breeding or breathing. These animals aren't breeding. Breeding. Aren't breeding. 4. Thought or taught. She taught for a long time. Taught. Cái âm này hơi khó, chúng ta nghe lại thì. Or taught. 4. Thought or taught. Thought or taught. 4. Thought or taught. She taught for a long time. 5. Aid or age. For us, aid is not important. Aid. Các bạn gặp từ này chưa? Hôm trước còn mình đọc sai chính tả với từ này này, chúng chưa? Aid này. Aid. Giúp đỡ, sự cứu giúp, đúng không? Aid. 6. What or watch. Watch a game. Xem trò chơi đó. Watch a game. Đấy, đến đây thì chúng ta đã kết thúc cái bài học từ vựng số 5, đúng chưa? Bài này thì cũng có cái chỗ tương đối là khó phân biệt. Ví dụ như là taught hoặc là taught. Cái này thì chúng ta sẽ phải tra và đọc luyện tập thêm. Rồi, bài học chúng ta dừng ở đây. Chào các bạn.